Gà xiên nướng kiểu Thái hay còn gọi là gà sa tây. Đây là công thức mà mình học được khi theo học tại một trường nấu ăn. Ngay từ cái khoảnh khắc mà thầy giáo chia sẻ và hướng dẫn cách làm thì mình đã cảm thấy trời ơi, đúng rồi, đây chính là cái vị này, cái hương vị mà mình tìm kiếm mãi mà chưa bao giờ làm được cho đúng. Và ngay lúc đó thì mình biết chắc rằng khóa học này hoàn toàn xứng đáng tiền. Vậy hôm nay mình chia sẻ với mọi người công thức và cách làm món gà xiên nướng kiểu Thái này nha. Vừa đơn giản, thơm ngon, đậm vị và chuẩn vị Thái luôn nè. Đầu tiên mình sẽ ngâm gà trong nước muối loãng và giấm trong khoảng 30 phút để khử sạch mùi tanh. Xiên tre mình cũng sẽ ngâm với nước muối loãng và pha một chút giấm để loại bỏ tạp chất và khi nướng sẽ không bị cháy. Sau khi ngâm gà trong nước muối loãng khoảng 30 phút thì bây giờ mình rửa gà thật là sạch lại nhiều lần với nước. Và tiếp theo thì mình sẽ lột phần da gà này ra nha. Phần da này mình sẽ không bỏ đi mà sẽ để làm món khác. Món này mình sẽ chỉ sử dụng phần thịt nạc này thôi. Khi đã lột phần da gà này ra xong thì mình để đây cho ráo nước nha. Trong lúc chờ gà ráo nước thì mình tranh thủ chuẩn bị phần nguyên liệu để ướp nè. Và nguyên liệu để ướp thì mình sẽ để trên màn hình để cho mọi người tham khảo ha. Quay lại thì gà của mình đã ráo nước rồi. Bây giờ mình sẽ cắt gà để chuẩn bị ướp nha. Mọi người có thể cắt theo sợi dài, dày khoảng 1-2 cm hoặc là cắt theo miếng vuông vừa ăn. Cách nào cũng được hết á, tùy sở thích của mọi người nha. Giờ thì mình ướp gà nha. Mình đổ hết phần sốt đã chuẩn bị vào và trộn đều tay để gà được thấm đều gia vị. Sau đó mình sẽ dùng màng bọc thực phẩm bọc lại và cho vào ngăn mát tủ lạnh ướp trong khoảng 4 tiếng. Nếu có thời gian thì ướp qua đêm là ngon nhất, gà lúc đó sẽ thấm vị và ăn ngon hơn rất là nhiều. Sau 4 tiếng ướp thịt trong tủ lạnh thì thịt gà của mình đã ngấm đều gia vị và rất là thơm. Giờ thì mình sẽ xiên thịt vào que tre đã chuẩn bị trước. Khi xiên thì mình sẽ xếp thịt gọn gàng, hơi ép sát nhau một chút để lúc nướng thịt không bị khô và vẫn giữ được cái độ mềm ẩm ở bên trong. Giờ thì mình bắt đầu nướng thịt bằng chảo nha. Nhà mình dạo này thì chỉ xài chảo inox thôi nên bây giờ mình sẽ lót một miếng giấy nến ở dưới để chống dính nè. Cách này cực kỳ tiện lợi, sẽ giúp cho thịt của mình không bị dính vào chảo và nếu phần gia vị của mình có bị cháy xém thì mình chỉ cần thay cái giấy nến và tiếp tục nướng mẻ sau. Không mất công phải cọ chảo hay là lo cháy khét ảnh hưởng đến mùi vị. Mình sẽ để lửa vừa không quá lớn để thịt được chín từ từ nè và không bị khô. Mỗi xiên thịt mình sẽ nướng khoảng từ 3 đến 4 phút mỗi mặt nha. Và trong thời gian nướng thì mình sẽ phớt một lớp sốt đều lên mặt thịt để giữ cho độ ẩm và tạo độ bóng đẹp nè.
Và mình cũng dùng luôn nồi chiên không dầu để nướng thử cho mọi người xem nè. Bật nhiệt độ là 180 độ, sau đó cho gà vào nướng khoảng 6 phút. Sau 6 phút thì mình sẽ trở mặt gà lại, quét thêm sốt một lần nữa và tiếp tục nướng thêm khoảng 6 phút nữa nha. Gà nướng bằng nồi chiên không dầu và gà nướng bằng chảo thì mọi người thấy bên nào có màu đẹp hơn? Comment cho mình biết với nha. Cảm ơn mọi người. Rồi bây giờ gà đã chiên xong rồi thì bây giờ mình bỏ cái giấy nến này ra nha. Sau đó đổ cái phần nước sốt còn dư lại vô chảo, thêm một chút nước vào, nấu thêm khoảng vài phút. Vậy là mình đã có thêm một chén nước chấm cho gà rồi nè. Món này thì ăn rất là hợp với xôi và gỏi đu đủ kiểu Thái. Mọi người thử nha. Hôm nay thì nhà mình nấu xôi lá dứa, nhưng mà hơi lỡ tay bỏ nhiều cái màu lá dứa quá, nên là giờ cái màu nó xanh lè à. Sao, ngon không? Ngon tuyệt vời, xuất sắc luôn. Cái thịt thì gà rất là mềm, ăn ngon, với lại là có cái vị xả rất là Thơm đúng không? thơm, rất là giống như là có vị nổi bật ở trong cái miệng của mình. Tiếp tục làm đi nhé. Gỏi đu đủ thì rất là ngon luôn. Thơm mùi của đồ ăn Thái. Hợp ha, ăn này với gỏi đu đủ hợp ha. Nên là ăn giống như ăn ở tiệm. Ngon không? Tươi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.